Vào chiều tối ngày hôm nay 26 tháng 11, cặp đôi trai tài gái sắc Đoàn Văn Hậu và Doãn Hải My đã tổ chức tiệc cưới linh đình ở một khách sạn 5 sao tại Hà Nội. Đám cưới có sự tham gia của dàn khách mời đến từ đội tuyển Việt Nam, những người thầy đã từng dìu dắt Văn Hậu và các đồng đội của anh ở đội tuyển cũng như các câu lạc bộ mà Văn Hậu đã từng thi đấu. Trong đó có thể kể đến những gương mặt đình đám làng túc cầu Việt như Hoàng Đức, Việt Anh, Quang Hải, Tuấn Anh, Ariano Smith, vợ chồng Mạc Hồng Quân, Kỳ Hân góp mặt tại đám cưới để chúc mừng hạnh phúc của Văn Hậu và Hải My. Ngoài ra, đám cưới quy tụ nhiều gương mặt quen thuộc khác như hội bạn thân của cô dâu là những nàng quác như Tố Uyên, Mai Hà Trang, Chu Thanh Huyền. Không những thế, lễ cưới còn có sự chúc phúc từ những người nổi tiếng trong showbiz như diễn viên Bảo Hân, vợ chồng ca sĩ Khắc Việt và MC Thu Hoài.